chắc ta không đứt ra. Chị. Dạ. Em mình có nước gì chị? Dạ em có sinh tố, ép và trà sữa. Cho em một trà sữa nha. Dạ. Mẹ uống gì? Mẹ uống trà sữa luôn. Em hai trà sữa luôn. Cô với chị đợi tí xíu. Dạ. Dạ. Dạ 30. Dạ rồi, cảm ơn cô. Cảm ơn chị. Dạ. Đây có bán gì chị? Bán hột gà nướng. Dạ, đang thèm lòng nướng đúng không? Không có lòng nướng hả chị? Đỡ hột gà nướng thì coi. Dạ. Thôi chị cho em 4 trứng hột gà nướng nha. Dạ, em gửi chị. Mình đi qua kia ngồi ăn coi. Dạ. Đây không có bán hột heo á mẹ ha? Nay mốt để mẹ ngang chỗ kia mẹ ghé mẹ mua cho, mà đi xa mới có con. Ở mấy chỗ gần không có. Ăn đỡ hột gà đi con. Hái dừa hả anh Tám? Dạ, sẵn hái cho em 2 trái luôn nha. Cảm ơn nha anh
Sao vậy chị? Con làm ruột heo khìa nước dừa nè. Món này chắc ta không đứt rồi. Tính không cho ta ăn hay gì ạ? Không, con có món khác cho bà. Món khác là được. Thôi làm đi nha, 10 phút nữa là vàng ngon đó. Dạ. Ngoại ơi, ra ăn nè ngoại. Món này ta ăn có được đâu mà kêu. Có món của ngoại mà. Thôi nói vậy chị ăn gì cũng được. Thử đi, món này ăn cũng ngon lắm rồi. Món đó hấp dẫn mà đường nó hơi dai, không được đâu. Không đứt đâu. Đúng rồi. Ăn đi gấp bỏ làm ngại quá. Cái là ngon là thử sách luôn á. Lâu lâu gặp món này ăn có lý. Thiếu xị rượu. Có rượu nữa là ngon. Qua mới nói thèm món này mà bữa nay con làm nữa hả? Dạ. Ăn cho đã thèm. Ăn đi. Được không? Được. Đứt là được rồi. Không có nhà gì đâu. Nên cho nó ăn luôn đi. Nấu không? Món canh nướng này, cơm này còn bằng. Đơn giản mà nó dễ ăn đó ha.